Thank you.
Bấy lâu hơn mẹ, bao ngày qua dõi tìm những chân trời xa, cõi đời đam mê mà quên con đó bên ta mẹ già. Con nào quên những ngày lam lũ chiến miên, thân cò lặn lội chăn chiu nuôi con lớn khôn thành. Ôi ngày xưa áo mẹ và vai sờn thưa, bữa chiều bát cơm cà dưa, thương quá tấm thân mẹ già. Bàng hoàng thay đêm nay con mơ thấy một ngày buồn, mẹ đi như áng mây bay về trời. Thức dậy tự nhiên con rơi nước mắt, giờ áng mây bay qua trời, còn dây dứt bao lỗi lầm ngày ấy đã gây đau lòng mẹ yêu. Trong lòng con ấp ủ hình dáng mẹ yêu, áo sơn một đời chắt chiu, hy sinh dẫu cho khó nghèo. Từ ngàn xưa bóng hình người mẹ Việt Nam,
nam, dẫu là đơn sơ một đời vẫn dạng người với thời gian. Về trời thức dậy tự nhiên con rơi nước mắt, sợ áng mây bay qua trời còn day dứt bao lỗi lầm ngày ấy đã gây đau lòng mẹ. Yêu trong lòng con ấp u hình dáng mẹ yêu, áo sơn một đời chắt chiu, hy sinh dẫu cho khó nghèo. Từ ngàn xưa bóng hình người mẹ Việt Nam, dẫu là đơn sơ một đời vẫn dạng người với thời gian. Mẹ ơi hai tiếng chứa chan ngàn ân tình, trẻ thơ âu yếm thốt trên vành môi, và khi khôn lớn phút giây lìa xa đời, người ta đau đớn nghẹn ngào mẹ. Thank you.
tay không có gì một nhân viên đó cũng phải nói được hơn. Thank you.
kính dân Bồ Tát. Nam mô dân hồn kính kính dân Bồ Tát. Nam mô dân hồn kính kính dân Bồ Tát. Dân hồn cựu linh sàng kim dị nếu cựu đại diện. Nước sông nọ có nguồn mới chảy, hạ thấp kia có tránh mỗi giờ lên. Thấy đâu thì là phải có mặt hết. Còn bây giờ là mời thank you.
mới hiểu lòng mẹ bao la. Vầng trăng khuất đi, con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu ngọt ngào lời ru. Đời bao lắng lo, con thấy cần những bàn tay nâng đỡ. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thênh thang như mây trời, quyến ruột hồn con như vòng tay tìm con thơ bé. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thương con không đổi rời, thầm nhắc nhở con hãy sống thanh cao, hỡi con yêu của mẹ. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu lòng mẹ bao la. Vầng trăng khuất đi, con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu lòng mẹ bao la. Vầng trăng khuất đi, con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu ngọt ngào lời ru. Đời bao lắng lo, con thấy cần những bàn tay nâng đỡ. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thênh thang như mây trời, quyến ruột hồn con như vòng tay tìm con thơ bé. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thương con không đổi rời, thầm nhắc nhở con hãy sống thanh cao, hỡi con yêu của mẹ. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu mẹ là dòng sông chờ bao ước mong, mong tới ngày đưa thuyền con xuôi bên. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả dòng sông, mất cả chờ mong. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ.
Thank you.
con lạy mẹ cha, ơn cha nghĩa mẹ con đường được là bao. Năm dài tháng rộng gian nan nuôi đàn con khôn lớn nên người, ân tình sâu đậm mẹ cha thương con vớ bờ vô bờ. Cần cha như núi cao vời, nghĩa mẹ như nước biển khơi dài. Nhớ con ốm đau, mẹ thương con thức trắng đêm thâu. Nay con về đây bao năm ngược xuôi, con ba thăm lại mẹ cha, đêm ngày mong chờ tin ơn cha nghĩa mẹ con đời được là bao. Bây giờ con đã về đây, nhưng mẹ cha nơi chinh suối chân mây, ơn sâu nghĩa nặng là đây, con luôn ghi nhớ trong lòng. Đạm con sâu trong đời.
đâu từ bi cho mẹ hiền vừa mới ra đi, được về Tây Phương xua tan bao đớn đau trong lòng. Khó khăn trong đời mẹ không chia sẻ cùng ai. Ba nén nhang này xin mẹ có được niềm vui, thương mẹ ngày xưa cả một đời đổi nắng giăng mưa, cầm cuối thâu đêm lo cho con cơm áo gạo tiền. Đến nay nên người còn chưa báo hiếu mà mẹ đã xa con rồi. Mẹ ơi, giờ mẹ nơi đâu cho con thơ, biết mấy khổ đau con bơ vơ. Trên lối đi về đã không còn mẹ khuya sớm chờ cơm. Giờ còn đâu ngày tháng bên nhau, con đã không còn nghe tiếng mẹ cười vui. Dù nơi đâu sâu ơn cha nghĩa mẹ sánh đâu cho bằng. Ba nén nhang trầm con quỳ trước Phật thành tâm, xin Phật từ bi cho mẹ hiền vừa mới ra đi, được về Tây Phương xua tan bao đớn đau trong lòng. Khó khăn trong đời mẹ không biết ngõ cùng ai. Ba nén nhang này xin mẹ có được niềm vui, thương mẹ ngày xưa cả một đời đổi nắng giăng mưa, cầm cuối thâu đêm lo cho con cơm áo gạo tiền. Đến nay nên người con chưa báo hiếu mà mẹ đã xa con rồi. Mẹ ơi, giờ mẹ nơi đâu cho con thơ, biết mấy khổ đau con bơ vơ. Trên lối đi về đã không còn mẹ khuya sớm chờ cơm. Giờ còn đâu ngày tháng bên nhau, con đã không còn nghe tiếng mẹ cười vui. Nơi đâu con luôn khắc sâu
ông cha nghe mẹ sẵn đâu cho bằng. Dù nơi đâu con luôn khắc sâu ông cha nghe mẹ sẵn đâu cho bằng. Thank you.
Yeah.
giang cơ phượng bằng tu môn thức cung phúc tinh kỳ siêu cỡ tăng cao từ đường ngã kim tăng chủ hiếu nam độ minh hòa độ minh hà độ minh hải độ minh hậu độ minh hoa hiếu hoa nữ độ thị minh hạnh độ thị minh nguyệt độ thị minh thu độ thị minh thuyền độ thị minh cương độ thị minh thi hiền tới phạm nhân hay diệt lạc nguyện thọ trần trung tâm võ quốc hiếu hoa tức trần thị chiêu hà lý tô nga quyền thị thu thị quyển na kim thủy bùi thị kim thanh nội tôn na qua đây rồi.
về nơi Phật tổ, lễ cáo các thành tam bộ sở tịnh tâm thành quả lễ.
chính quyền địa phương, các đoàn thể, các công ty và cô chú bác bà con sống nhiều gần xa đến đây để thắp một nén hương cho mẹ con. Và con cũng xin có một lời, con cũng xin cô bác cho làm sớm. Ngày xưa mẹ con thì lam lũ nuôi anh em chị em chúng con, có những khi có những cái chuyện không vừa lòng với cô với chú với bác. Bây giờ này mẹ con đã mãn phần, con cũng xin tạ lỗi tất cả những cái gì mà không phải như chồng sớm cô bác, là những cái gì đó gì hồi xưa ba mẹ con phải bằng mọi giá phải tảo tần để có tiền nuôi chị em anh em con cháu trong gia đình. Cho đến ngày hôm nay tất cả anh chị em quay mặt ra ngoài lại ba lại để tạ ơn tất cả cô bác anh chị chòm xóm. Trong lúc gia đình đang bối rối, anh em thì con thì cũng không có nấy, bây giờ ba mẹ con thì mất hết rồi. Nếu trong lúc có những gì sơ xuất thì xin quý ông bà cô bác anh em gần sớm, và xin cảm ơn bên ban nhạc, xin cảm ơn bên đại hợp dân hồ dân hồ dân thường đã đến hỗ trợ gia đình của chúng con, xin cảm ơn. Tác giả Hiểu Nguyên. Và các phương trọng này tâm hiến của sự điều động của cơ sở phục vụ mai táng rồi dân hồn dân cường điều động những cơ sĩ dự quan cho con chú cháu trở về hôm nay. Trước hết thành tâm thắp lên ba nén hương tiền đưa đình bà đã đi muôn đời không trở lại, và sau chúng con xin phép được cả đến bày cả cúng lệ tiền đưa hương linh bà trở về cho cõi Phật. Chỉ không còn bao lâu nữa, 8 giờ sáng nay các chiếu cổ sẽ đang từ từ truyền bệnh, bao nhiêu đôi mắt thân thương nhìn theo mà gặp vùi rơi ngón lệ có câu sanh ký tự nguy sanh hệ tự dạ. Bởi trần gian chỉ là nơi quán trọ và cách lữ hành dừng tạm nghỉ chân. Được sự dòng của cơ sở phục vụ mai táng rồi dân hùng dân cường điều động những bác sĩ dựng quản chúng con trời về hôm nay, nguyện đem lời ca tiếng hát cầu nguyện linh đình bà sớm siêu sanh tịnh độ, thành tâm cấm nguyện cầu hướng mẹ sớm được siêu. Thank you.
rồi quay thông gia quý bậc thầu gần xa có bậc trong buổi tăng lễ cùng sáng hôm nay. Trước khi vô điện linh người bà người mẹ quá cố trong gia quyến chúng con trở về để an nghỉ cuối cùng. Trong hết gia quyến chúng con được dân lên có chung rượu và có đôi lời cảm tạ quý bà công cô bác trong buổi tăng lễ cuối cùng sáng hôm nay. Cô xin kính trình lên cựu vị thất tổ, kính trình lên các giới tổ tông nội ngoại thông gia, và chỉ còn lại có thêm cái buổi nữa thôi là để chi tên tiền biệt đưa những người bà người mẹ có cố trong gia quyến chúng con trở về nơi an nghỉ cuối cùng. Và chúng con có chúc rượu đầu tiên để cảm tạ quý bà cô bác trong buổi tang lễ sáng hôm nay. Dạ, đây chúc rượu thứ nhất, con xin kính trình lên các giới thổ thần, thổ công, thổ địa, cửu nguyên thất tổ, đất đai dương trạch, ông bà nội ngoại hai bên, xin cho con được phép ra cái buổi lễ di quan. Vì đúng 8 giờ sáng nay là đứa thì hương linh của bà mẹ con một chuyến đi muôn đời thiện thu dịch miệt. Đây chung thứ nhất xin ông bà đón nhận. Một sáng nay còn đây chung thứ hai, kính thưa quý bà cô bác, chung trường thứ hai này con xin thay lời toàn thể giáo viên những ngày qua gia đình không tan gia ôi lối. Trong gia đình người bà người mẹ chúng tôi đã bày bày xa đi, người mặc vào chiếc áo thi thư muôn đời không trở lại. Xin cảm ơn tấm lòng quý cơ quan ban ngành đoàn thể lối xuống họ hoa nội ngoài thông gia bị yên tư không hoàn ngày đường xa đêm tối về bắc đế hương cầu xin cho người bà người mẹ người cô người gì trong gia quyến của chúng con trở về để an nghỉ cuối cùng. Và chung rượu thứ hai này, cô chú ơi, suốt mấy ngày qua gia đình con đang trong cảnh tan sầu, tất cả anh chị em con gia gia đình cứ chịu một niềm đau cảnh phân ly tử biệt. Bà con có ba cái mất đi một người bạn láng giềng, một cách kéo cái mất đi một người mà anh ơi chị ơi, mình phải mất đi một người mẹ, một người mẹ mà suốt cả một đời hy sinh vì chồng vì con. Anh ơi chị ơi, anh chưa no lo chưa tới, ông phải chịu cực khổ cùng với tôi để gây dựng tương lai hạnh phúc cho sắp nhỏ nha chị Hạnh ơi. Rồi tối cha mẹ với thức khuya, sáng cha mẹ phải dậy sớm, cha lo công việc bộn bề. Ông mẹ, mẹ ra chợ mua gánh tảo tầng buôn bán kiếm từng đồng tiền mua từng ký gạo đem về nuôi dưỡng anh chị em mình ăn học. Thật ơn các chị ơi, niềm vui của cha hạnh phúc của mẹ là khi thấy anh chị em mình cấp sắp tới trưởng thành nhận chi nữa. Mẹ ơi con nhớ mẹ thường cầm tay cha và bảo rằng bàn tay này tôi dám cầm lấy và nói với các con mới quãng đời cùng lại.
xế về chiều vợ chồng mình hữu hỷ bên con bên cháu như ông. Nhưng mẹ ơi, mẹ, lời hứa với các cháu, lời hứa với các con nay không còn nữa. Ông bà của bác ơi, suốt mấy ngày qua khi hay tin mẹ con mất, ông bà cô chú không quản ngại đường xa xa an ủi hỏi thăm, thắp những nén tâm hương cầu nguyện hương linh của mẹ con về tới cửa Phật. Công ơn ấy, nghĩa cử ấy, gia đình con không biết nói sao cho đầy rót sao cho đủ, và ai lại chi ân có đôi lời cảm tạ. Kính thưa bà cô bác, và cho phép gia đình chúng con dân lên chung dụ thứ ba, chung dụ của vụ này, cô xin thay lời toàn thể gia quyến xin cảm ơn tấm lòng quý cơ quan ban cạnh đoàn thể lớn số họ hàng nội ngoài thân gia quý bằng hữu gần xa đã gác lại công việc riêng tư, công quả này được xa đến tối về thắp nén hương cầu xin cho người bà người mẹ thân gia quyến của chúng con trở về nơi an nghỉ cuối cùng. Xin cảm ơn các anh, các chị, các em đã tiếp lễ phía trước, các cô, các dì, các cậu, các mẹ đóng đứng phía sau đỗ thờ cho tan gia thêm phần long trọng. Thì gia quyến xin giúp thỉnh ông bà cô bác đội ngoại thông gia quý bằng hữu gần xa đến chút thời gian trở lại của các cháu có đôi lời xin cảm tạ. Và lời sau cùng cô xin thay mặt toàn thể gia quyến xin cảm ơn cơ sở phục dội đèn tay quý sư thầy đã đại giá quan lâm trở về tụng niệm được hồi đêm, cầu xin cho người bà người mẹ trong gia quyến chúng con lần sau cuối thăm ơn nghĩa cử ông bà cô bác các anh các chị các cháu nguyện tạc và ghi tâm. Dạ đây chung đường thứ ba này đây, chung đường thứ ba này đây, xin cảm ơn, đặc biệt cảm ơn cơ sở mai táng Giang Hùng và anh Giang Cường điều động đi đảm trách. Suốt mấy ngày qua, cơ sở mai táng Giang Hùng và anh Giang Cường đã đem quần áo hoang đến đây tập luyện thân xác cuối cùng của bà mẹ con. Thay lời anh Hà là con trai trong gia đình, xin cảm ơn quý tăng ni Phật tử suốt mấy ngày qua đã đến đây dục những hồi kinh siêu thoát chấp dẫn hương linh của bà mẹ con về nơi cửa Phật. Xin cảm ơn ban nhạc lễ đội kệ ca dân. Xin cảm ơn các anh các chị ngoài kia dựng xe suốt mấy ngày qua đã chịu cực chịu khổ cùng với gia đình con. Thay lời anh Hà đại diện cho gia đình, xin cảm ơn các dì các mợ đã chăm từng chung trà rót từng ly rượu cho các tăng lễ ngay cho gia đình con. Xin cảm ơn bộ âm công cơ sở mai táng Giang Hùng suốt mấy ngày qua đã đến đây tận liệu và chuẩn bị làm lễ chi quan. Các anh ơi, em biết trên đường đi có nhiều dạng chuông cực khổ, nhưng trong giây phút thiêng liêng này, trong giây phút tĩnh lặng này, các anh ơi hãy dịu lòng cảm ơn mà cố gắng đưa hương linh của bà mẹ về nơi cửa Phật. Và hãy chung đường thứ ba và bả lại tri ân có đôi lời cảm tạ. Dạ. Nắng mưa dầu dài cơ ảnh, nuôi con không lớn chẳng nàng chỉ thân. Mẹ ơi, con đã quen rồi giọng cười tiếng nói, cứ đứa này về thì thiếu đứa nọ, chưa bao giờ anh chị em con về đây đông đủ. Quỳ bên ngôi mẹ và bảo rằng mẹ ơi, lúc sống mẹ la rầy, anh chị em con còn hờn còn giận. Anh Hà ơi, chị Vàng ơi, bây giờ mẹ đi rồi.
Mẹ ơi, hôm nay con trai gái dâu rể nội ngoại tử tôn đang quỳ trước quan tài của mẹ, ngàn vạn lần xin mẹ. Và giờ đây có bà lại này, lời bay qua
tôi chuẩn bị một kiếp thù sinh sinh dương gian con ở cụ tùy mẹ đi mẹ về âm đặt hồn hồn thương thái con kẻ dương gian và tập bụi tiếng lúc yêu sinh hồn heo hắt con lúc mẹ ruột thắt từng cơn No!
rơi trên sân nhà, lặng nhìn chiếc lá, lòng tôi nhớ mẹ yêu. Ngày nào xa xôi có bóng dáng mẹ tôi, ngày ngày sớm hôm gian nan vì con thơ. Mẹ ơi, ôi mẹ ơi, biết chăng con đang gọi mẹ. Mẹ ơi, mẹ ơi, sao bỏ Thank you.
hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai vươn hình hài lớn dậy. Ôi cát bụi tuyệt vời, mặt trời soi một kiếp dòng chơi. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi. Mặt trời nào soi sáng tim tôi, để tình yêu say mòn thành đá cuội. Xin úp mặt bụi ngùi, từng ngày qua mỏi ngóng tin vui. Cùng rừng nào lá sắc sơ cây, từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Phần này vết mực nào xóa bỏ không hay. Mặt trời soi một kiếp dòng chơi, hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi. Lá úa trên cao rung đầy, cho trăm năm vào chết một ngày. Mặt trời nào soi sáng tim tôi, để tình yêu say mòn thành đá cuội. Xin úp mặt bụi ngùi, từng ngày qua mỏi ngóng tin vui. Cùng rừng nào lá sắc sơ cây, từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Ôi cát bụi phận này, vết mực nào xóa bỏ